Rồi, tiếp tục. Tôi lại nói về vấn đề tư sản biến thể. Thì nói thiệt với các anh chị luôn, một khi mà các anh chị đầu tư vô vấn đề tư sản biến thể nhiều quá là ngay lập tức các anh chị sẽ trở thành một nước cộng sản như Việt Nam thôi. Và các anh chị trở thành nước cộng sản thì được rồi đó. Cái chuyện đó nó rất là bình thường, không có gì gọi là phải phân biệt. Tại vì khi mà con đường mà các anh chị đi lên chủ nghĩa xã hội đó là các anh chị đã là cộng sản rồi. Nhưng mà hiện tại bây giờ nếu mà các anh chị ngã về đó nhiều quá là các anh chị sẽ bị cái giới tư bản gạo cội đó, họ lật đổ các anh chị. Vì vậy các anh chị chỉ có thể dùng cái lằn vạch ngang mà hồi sáng tôi có nói với các anh chị đó, là những cái người đại diện cho chính phủ nó nắm giữ 30% cổ phần tại doanh nghiệp đó. Dùng cái vạch ngang đó lôi những người tư sản biến thể lên cái vạch ngang đó, chứ không có cho họ thăng những người vô sản. Tại vì nếu mà làm như vậy thì ở thế giới cộng sản thì chúng tôi không có những cái người tư sản gạo cội, nên là không có những cái cuộc đấu tranh đó. Còn đối với những cái ở bên thế giới tư sản là các anh chị có cái giới tư sản gạo cội, họ rất là mạnh. Vì cái cuộc đấu tranh nó sẽ diễn ra rất là khốc liệt. Nếu như các anh chị xử sự mà gọi là không đúng đó, xử sự mà dạng như thiên về một bên nào đó, tôi bảo đảm với các anh chị luôn sẽ chiến tranh ngay lập tức, chiến tranh nội bộ. Thì các anh chị biết rồi đó, chúng ta chỉ có thể ngăn họ thôi, chứ chúng ta không thể nào mà cấm họ phát triển được. Tức là hồi xưa là người ta định hướng là giới thượng lưu là cái đích đến sau cùng của cuộc đời, nhưng bây giờ mình định hướng lại thôi. Tức là cái vạch ngang đó là những người có tiền và bình dân đó là cái đích đến sau cùng của cuộc đời, chứ không phải là giới thượng lưu là sống xa qua rồi cởi lên đầu lên cổ người ta là đích đến, là không phải. Mình kéo những người tư sản gạo cội xuống và mình đưa những người kia lên. Tức là một người lui xuống một bước, một người bước lên một bước là bằng nhau. Còn những người vô sản là buộc lòng họ phải chịu cái áp lực, buộc lòng họ phải phấn đấu. Đồng nghĩa với cái chuyện đó là các anh chị có thể đầu tư qua những nước khác. Vì vậy những cái nước nào mà di cư nhiều qua chỗ các anh chị đó, các anh chị cứ đầu tư qua bên đó để ngăn chặn cái dòng người di cư. Thay vì di cư qua bên đó, qua bên chỗ các anh chị đó, rồi ngủ bờ ngủ bụi đó, rồi chết ngoài vỉa hè đó, thì cứ ở nước xã tại đây rồi các anh chị đầu tư qua, các anh chị kêu doanh nghiệp các anh chị đầu tư qua. Các anh chị gì có lời nữa mà khỏi bị mang tiếng, khỏi bị người ta chửi là ác nhân thất đức, cái có tiền mà không có cứu nhân độ thế, không có giúp đỡ ai hết trơn đó. Cái đó là cái thiên hạ người ta chửi rủa ghê lắm đó, chứ không phải chơi đâu. Đó là lý do tại sao mà thế giới cái vô sản họ đấu tranh với các anh chị bao nhiêu năm mà họ không chịu buông ra là vậy. Còn ngày nay khi mà thế giới cộng sản phát triển lên rồi thì họ đơn giản thôi, tại vì đó họ toàn là vô sản thôi. Họ phát triển lên là chỉ có một cái giai cấp duy nhất thôi là tư sản biến thể, và họ không có đại tư bản, họ không có tư bản gạo cội. Họ dễ lắm, thì tôi cứ mở ra họ cứ phát triển lên vậy thôi, và họ đi lên thẳng xã hội chủ nghĩa luôn. Còn các anh chị là nó sẽ xảy ra cái cuộc tranh đấu cho đó, là những người đại tư bản họ rất là ích kỷ. Khi mà các anh chị siết tất cả các thị trường, siết tất cả các nguồn lợi của họ, siết tất cả những cái đầu mà họ đáng lẽ họ có thể tận thu, đáng lẽ họ trốn thuế năm nay được 100 triệu đô đi, giờ các anh chị siết cái mắt 100 triệu đô của họ rồi, họ làm sao mà để cho các anh chị yên được. Đó, cái cuộc chiến nó xảy ra ngay tại đó. Thì các anh chị cũng biết trước khi mà các anh chị làm cái chuyện đó thì các anh chị phải cổ phần với họ, rồi các anh chị làm dần với những cái người tư sản kia, và các anh chị kéo những người tư sản mới nổi lên và phải ở dưới họ một bậc, chứ không được cho những người tư sản mới nổi mà ngồi gần họ hoặc là ngồi chung với họ là không được, phải cho dưới họ một bậc thì các anh chị mới có thể gọi là cầm vững cái thế cục. Nếu không phải không là những người đại tư bản họ sẽ lật đổ các anh chị như chơi. Cho dù chính phủ Mỹ đi chăng nữa cũng chịu đựng không có nổi đâu. Chính phủ Mỹ hay châu Âu gì đi chăng nữa, nếu mà nghịch với những cái người đại tư bản, tôi bảo đảm luôn trong vòng 30 giây thôi là bấm nút biến liền, chứ chịu không nổi. Tại vì họ đứng, các anh chị đứng trên vai của họ mà, tiền bạc của họ đứng trên vai của họ, mà một khi họ giật ra là các anh chị sập liền. Còn bây giờ là mình đang đi một cái hướng khác, mình đi phải hết sức là tế nhị. Ở cái thế giới cộng sản thì tôi cải tổ dễ lắm, 30 giây là xong rồi, tại vì nó không có tranh đấu mấy chuyện đó. Còn bên các anh chị, nếu mà các anh chị đi mà không khéo không là cái chính phủ của các anh chị sẽ tan tác ngay và luôn.
Vì vậy tôi mới đưa ra một cái vạch ngang ở dưới chân những người đại tư bản gạo cội, và tôi kéo những cái người tư sản mới nổi lên ngay tại đó, chứ không cho họ đi lên kia, không cho họ đi lên bằng ngang với những người đại tư bản. Rồi dần dần những người đại tư bản họ mới ngã về cái vạch ngang đó. Đó là khi họ dịu lại rồi. Chứ còn bây giờ anh đùng đùng anh đưa một cái người gọi là ngủ vỉa hè đó, một cái người gọi là đầu đường xó chợ đó, bây giờ lên ngồi ngang với người ta, mặc dù bây giờ là họ vẫn là tư bản, nhưng mà cái gốc tích của họ là đầu đường xó chợ, là dân đi móc bọc đó, ngồi gần con cái của những tay tỷ phú, các anh chị coi họ có thể chấp nhận được không? Thậm chí hơn tôi nói nhiều khi họ quýnh lộn ngay trên bàn ăn luôn đó. Các anh chị phải biết trước cái chuyện đó, chứ để thôi các anh chị đầu tư thì được rồi đó, phát triển dân chúng giàu có được rồi đó, cái chuyện đó nó dễ lắm. Nhưng mà làm sao đừng có mít lòng với những cái người mà các anh chị đang đứng trên vai của họ. Họ đầu tư cho các anh chị hàng thế kỷ qua, là cái gốc họ rất là bự, mà các anh chị nghịch với họ là tôi nghĩ là các anh chị lên đường đi là vừa. Bởi vì cái phần này là cái phần hết sức là nhạy cảm, nên tôi nói rõ với các anh chị trước, chứ để thôi tôi mà không nói, khi mà các anh chị áp dụng vô rồi đâm ra tôi hại các anh chị, rồi đâm ra qua ngày sau các anh chị đi tàu, hồi đó tôi vượt biên qua Mỹ, biết đâu ngày mai ông tổng thống Donald Trump ông vượt biên qua Việt Nam sao, cũng hên xui lắm. Nếu mà tôi không nói trước cái chuyện đó cũng dám xảy ra lắm mà, chứ không phải chơi đâu. Thế khi mà thậm chí tổng thống Trump luôn, bây giờ tôi siết cái lực bất động sản luôn đi, có phải là ông bực bội lắm không? Ông cũng lật đổ tôi lắm không? Thấy không? Thậm chí tới ông luôn, chứ đừng nói chi người khác nữa, ông cũng là một đại tư bản, ông biết chứ sao không biết. Ở đây thì tôi nói kỹ cái vấn đề gọi là tư sản biến thể, tại vì đó cũng có thể là một cái gọi là một cái quân bình xã hội mà các anh chị nắm được. Mà nếu mà các anh chị nắm mà không khéo, phải không, từ cái quân bình đó thì hồi ngày xưa người ta cũng quân bình xã hội mà xảy ra chiến tranh giữa thế giới vô sản và thế giới gọi là tư bản đó. Ngày nay mà các anh chị muốn quân bình xã hội nữa, phải không, các anh chị làm không khéo, phải không, thế giới tư bản sẽ lật đổ các anh chị liền. Những người tư bản gạo cội họ nhường cho các anh chị cổ phần vô đó là họ đã rất là nể mặt các anh chị rồi. Tại vì họ nhường vô đó là họ muốn lợi dụng cái sức mạnh của các anh chị để mà họ qua mấy cái nước đang phát triển, họ đè đạp người ta bên đây đó. Tức là họ không có cái ý đồ của họ chứ không phải không có đó. Mà nếu mà các anh chị cổ phần cho đó được rồi đó, thì các anh chị phải xử sự hết sức là khéo léo, chứ nếu không thôi là hai cái giới tư sản đó không thể nào mà hòa hợp với nhau được. Tại vì cái gốc khác nhau, cái nguồn gốc của hai con người đó khác nhau, mặc dù đều giàu như nhau mà hai người giàu rất khó nói chuyện nghe các anh chị. Như tôi làm tỷ phú đi, với ông Trump cũng làm tỷ phú đi, mà tôi nghèo khó rồi xin cơm ta đó, từ năm 10 tuổi đó, rồi bây giờ tôi ngồi tôi nói chuyện ngay với ông sao được đấy, không? Trong khi ông tỷ phú là từ cha chuyện con nói, cha ông làm triệu phú, ông đã làm tỷ phú, ông coi cái mặt tôi ra cái gì, ông rất là khó nói chuyện với nhau. Thậm chí như tôi da vàng, ông da trắng thôi, là ngồi nói chuyện với nhau là một hồi là dám có quýnh lộn đó, chứ phải chơi đâu. Mình ở đây mình nói cái tầm chính phủ với nhau, nói tầm dân tộc, cái tầm nhân loại, thì cái bụng dạ mình nó bao la. Mình nói nghe nó dễ lắm, nhưng mà nói thiệt cái thiên hạ không ai làm được cái chuyện đó đâu. Mà nếu làm được thì không có tới tay tôi đâu, không có tới phiên tôi làm đâu. Bởi vì nghe nó dễ lắm, nhưng mà những cái người tư bản cái bụng dạ họ chặt hẹp lắm. Họ chỉ có tiền thôi, ngoài tiền ra họ không có gì khác. Rất là hiếm người là có suy nghĩ khác. Đa phần là họ chỉ cần anh chị lại cứ nói thì chuyện làm ăn là ok, là cái gì cũng được. Còn nói chuyện khác hay nhiều khi tôi nói thiệt luôn, chứ nhiều cái chương trình từ thiện luôn mà đi xin những tay tỷ phú mà chắc gì đã được, những tay đó đã cho tiền, những tay đó sẽ không bao giờ cho tiền. Thậm chí họ cho thì cũng vài 30 ngàn đô thôi là cùng, 50 ngàn là cùng, chứ không thể nào mà nhiều hơn được. Mà trong khi trong tay họ có thể là gọi là cả 100 tỷ đô la, mà họ chỉ cho vài chục ngàn thôi thì là cái gì đâu, không có là cái gì hết. Cái đó là cái sự ích kỷ của họ. Thậm chí một ngày luôn họ có thể kiếm hàng 100.000 đô la mà họ chỉ cho 5-10 ngàn thôi. Cái đó các anh chị phải căng vô cái đó để mà các anh chị xử sự với họ. Mà nếu mà các anh chị không căng vô cái chuyện đó, không, các anh chị xử sự mà tầm bậy thôi là tôi nói thiệt luôn là các anh chị sẽ đi tàu qua Việt Nam thôi. Ở đây tôi chứa, các anh chị đừng lo. Chừng nào qua nhớ gọi tôi trước, tôi cho người ra đón.
Nói thì nói vui vậy thôi, chứ tôi biết là các anh chị cũng đã có chuẩn bị sẵn sàng hết rồi. Thì chỉ có con đường đó thôi là mới đi lên, gọi là thế giới đại đồng. Nghĩa là hồi ngày xưa bên các anh chị toàn là tư bản thôi, còn bên đây toàn là vô sản thôi, không có nói chuyện nhau được. Người giàu người nghèo rồi sao nói chuyện nhau đây. Còn ngày hôm nay là chính cái chỗ cái tư sản biến thể đó là ở hai thế giới tư sản và vô sản đều có cái giai cấp đó. Mà nếu có cái giai cấp đó thì còn sao, là mình có cái đường dây mình nói chuyện với nhau rồi, chứ đâu phải như là tư sản với vô sản người cứ quấn lộn thôi. Anh nói chuyện này tôi không thích, không, anh làm ăn đại đạo quá tôi không thích. Tôi thích thế giới đại đồng của tôi thôi, anh mà chạm qua tôi quánh anh gì đó. Còn bây giờ mình đã có hẳn một cái giai cấp, một cái tầng lớp để mà mình có thể nói chuyện với nhau đó. Sao mình nói chuyện ở đây không phải là mình đầu tư FDI 100% vốn đầu tư nước ngoài, nó không phải. Cái đó là sao gọi nói chuyện, cái đó gọi là anh đầu tư, là anh làm việc cá nhân của anh thôi, không dính dấp gì tới tôi hết trơn. Còn cái chuyện nói chuyện là giống như bây giờ anh đưa người tư bản của anh qua đi, anh đầu tư 50%, tôi góp vốn 50%, thì như vậy cái đó mới gọi là nói chuyện. Chứ còn nói chuyện mà anh đầu tư 100% tôi ngồi dòm thì sao được, cái đó đâu gọi nói chuyện được. Thì nói chung là hiện tại là tôi đang vẽ lên cái mô hình đó, là tôi đang muốn đưa cho thế giới là có một cái giai cấp để mà hai bên có thể nói chuyện với nhau, và ngay chăng cái chỗ tư sản biến thể này đây, tức là cả hai thế giới đều có, thậm chí nước Mỹ, nước Việt Nam đều có. Thì hai bên đó nói chuyện với nhau rồi họ mới kéo được những cái giới khác cùng nhau nói chuyện. Ban đầu thì chỉ có hai người thôi, rồi từ từ nó đông lên, chứ không lẽ ban đầu mình kêu cả đống vô đó rồi chắc gì người ta đã nghe. Thậm chí như Mỹ với Việt Nam đi, từng một thời chiến tranh đi, máu đổ đầu ra đi, rồi cuối cùng sao, cuối cùng giờ cũng làm ăn, rồi cũng làm từ từ thôi, chứ không lẽ làm cái ào. Trong khi gần đây đó là tổng thống Trump đó, ông bị sức ép từ cái giới cựu chiến binh đó, ông còn phải đem chiếc tàu sân bay qua đây để mà ông đậu ngay chân cảng Đà Nẵng đó. Tại vì ông không làm như vậy là cái khe cựu chiến binh của ông nó sẽ quậy, thậm chí còn phe Việt kiều đó anh chị. Tôi phải cắt cử em tôi qua bên Hàn Quốc đó, cuối cùng phải thông là phe Việt kiều đó. Rồi sẵn là làm luôn cái chuyện thống nhất Hàn Quốc đó, là em tôi nó đi qua bển, nó làm thành một người Việt kiều để mà thông lại phe Việt kiều. Chứ bây giờ không lẽ làm sao đây. Nói chung tôi cũng sinh sao để muộn thôi, rồi tôi chỉ chỉnh sửa lại cái gì mà thế giới đang tồn tại, cái gì mà các anh chị làm chưa được thì tôi làm vậy thôi, chứ tôi cũng không nói nhiều. Bây giờ tôi còn trẻ khô, tôi có biết cái gì về chiến tranh rồi, tôi chỉ nghe lịch sử thôi, tôi đọc rồi tôi coi phim thôi, rồi mà tôi có thể nhận định được cái tình hình hiện tại là như vậy. Rồi cuối cùng tôi mới là đưa ra một cái trường phái gọi là khởi nghiệp, rồi mới đưa ra cái từ cái trường phái khởi nghiệp đó mới sinh ra những cái người gọi là tư sản biến thể, là ở hai thế giới đều có đó. Rồi hai thế giới đều có thì họ mới nắm tay nhau đó, thì nó dễ lắm. Các anh chị mà đầu tư FDI quá, các anh chị mà hệ lụy vô FDI quá, tôi nói thiệt luôn, cái nền kinh tế của các anh chị họ trốn thuế rất là nhiều luôn, mà các anh chị bắt không được đâu, tôi thề luôn á. Các anh chị làm sao bắt được, trong khi họ đầu tư qua bên ASEAN đi, mấy nước ASEAN này họ chạy guồng trong trống tới hội về Mỹ thì đâu còn gì nữa đâu à. Giống như họ chia tam xẻ tứ rồi nó banh chành đâu hồi đời nào nữa, rồi về đó thì doanh thu 10 đồng còn 2 đồng, họ đóng thuế các anh chị 1 đồng thôi, họ lấy 9 đồng. Thì các anh chị cũng như buồn nhìn trong mắt họ thôi, chứ làm gì được họ giờ. Bây giờ nhiều khi các anh chị không dám cự họ nữa, họ đâu dám chịch với họ, tại vì cái sức mạnh của các anh chị, sức mạnh của thế giới tư bản là những doanh nghiệp. Mà nếu mà các anh chị nghịch với họ rồi thì sức mạnh của thế giới tư bản là cái gì? Không là cái gì hết. Tại vì thế giới tư bản không có chấp nhận những người vô sản, đang đè lên đầu những người vô sản mà, chỉ là nắm tay với những người tư bản thôi. Mà bây giờ các anh chị nghịch với họ, các anh chị đi bắt bẻ họ thì các anh chị còn cái gì? Các anh chị không còn gì hết. Ngày hôm nay là tôi mở ra cái trường phái này là tôi cho phép các anh chị bắt bẻ họ, buộc họ phải làm đúng, chứ họ không làm sai được. Mà nếu mà khi mà bắt bẻ họ rồi đó, nghịch với họ rồi đó, các anh chị còn ai? Các anh chị còn lại cái tầng lớp tư sản biến thể và cả thế giới vô sản. Tại vì họ sẽ nghe lời các anh chị, tại vì các anh chị đầu tư cho họ khởi nghiệp thì họ sẽ nghe lời các anh chị, chỉ vậy thôi. Để tôi chỉnh cái Facebook lại cái Facebook nó cứ kêu tàn hoài.